Có một trò ảo thuật đắt tiền nhất trên thị trường tài chính mà có thể bạn đang vỗ tay tán thưởng mỗi ngày mà không hề hay biết. Hãy tưởng tượng bạn đang cầm trên tay bánh pizza trị giá $100, được cắt chính xác làm 10 miếng. Mỗi miếng bánh trị giá $10. Lúc này, gã thợ bánh tiến lại gần, mỉm cười và ném 5 miếng bánh vào thùng rác. Kỳ diệu thay, hắn tuyên bố: "Chúc mừng anh, 5 miếng bánh còn lại trên tay anh bây giờ đột nhiên có giá trị $20 mỗi miếng." Hắn nhận được tràng pháo tay giòn giã từ phố Wall, được thưởng một giỏ tiền khổng lồ vì đã tạo ra giá trị cho cổ đông, và bạn ngây ngất tin rằng miếng bánh của mình vừa tăng giá gấp đôi. Nhưng hãy tỉnh táo lại đi. Chiếc pizza tổng thể vẫn chỉ đáng giá $100. Hắn không làm chiếc bánh ngon hơn. Hắn chỉ là một phép toán chia cơ học. Đó chính là câu chuyện của màn kịch mang tên mua lại cổ phiếu, hay còn gọi là stock buybacks. Một con quái vật được sinh ra để nâng đỡ giá cổ phiếu, nhưng lại âm thầm ăn thịt chính tương lai của doanh nghiệp. Chào mừng bạn đến với mặt trận tàn khốc của Capital Frontlines, tài kinh thương chiến. Nơi thị trường chứng khoán không phải lúc nào cũng phản ánh một doanh nghiệp đang khỏe lên. Để hiểu vì sao mua lại cổ phiếu lại nguy hiểm đến thế, chúng ta phải lật lại lý do vì sao một doanh nghiệp được sinh ra. Khi một công ty làm ăn có lãi, nó có một số tiền mặt dư thừa. Lẽ ra, theo quy luật vận hành truyền thống, dòng tiền này phải được tái đầu tư. Công ty dùng tiền đó để xây nhà máy mới, tuyển kỹ sư giỏi, nâng cấp công nghệ, hay nghiên cứu một sản phẩm đột phá để 10 năm nữa không bị tụt hậu so với đối thủ. Đó là cách một gã khổng lồ thực sự lớn lên, nhưng tái đầu tư là một việc rất cực nhọc. Tương lai luôn hàm chứa rủi ro. Sếp tạo ra dự án mới có thể thất bại, và thị trường thì cực kỳ thiếu kiên nhẫn. Các cổ đông, và đặc biệt là phố Wall, không thích chờ đợi 5 năm để thấy quả ngọt. Thấy quả ngọt, họ muốn thấy giá cổ phiếu tăng ngay ngày mai. Và thế là giới điều hành tìm ra một đường tắt ma thuật. Thay vì đổ tiền vào nghiên cứu sản phẩm mới, họ lấy hàng tỷ đô la tiền mặt đó mang ra thị trường để mua lại chính cổ phiếu của công ty mình và hủy bỏ chúng đi. Hệ quả là gì? Về mặt toán học tuyệt đối, số lượng cổ phiếu lưu hành ngoài thị trường giảm xuống. Khi lợi nhuận được giữ nguyên nhưng số lượng cổ phiếu chia chác ít đi, thì chỉ số lợi nhuận trên mỗi cổ phiếu, tức là EPS, tự động tăng vọt. Mọi nhà đầu tư theo trường phái phân tích cơ bản khi nhìn vào báo cáo tài chính sẽ há hốc mồm. Tuyệt vời, EPS công ty này đang tăng trưởng 20% mỗi năm. Giá cổ phiếu lập tức được thổi tung lên trời. Cơn điên rồ này còn được tiếp nhiên liệu bởi hai mồi lửa cực kỳ độc hại. Mồi lửa thứ nhất, tiền rẻ. Trong một thập kỷ qua, với môi trường lãi suất thấp từ các ngân hàng trung ương, nhiều công ty phát hiện ra một chiêu trò động trời. Họ nợ ngập đầu, họ đi vay tiền với lãi suất cực thấp của ngân hàng, không phải để mở xưởng mà là ném mớ tiền đi vay đó vào việc mua lại cổ phiếu, vay nợ để thổi EPS. Một cấu trúc financial engineering, tức xào nấu tài chính ở mức độ tinh vi bậc nhất. Họ đẩy rủi ro vỡ nợ lên lưng công ty trong dài hạn, chỉ để làm đẹp giá cổ phiếu ngày hôm nay. Mồi lửa thứ hai, và cũng là nguyên nhân cốt lõi nhất, chính là lòng tham của giới điều hành. Tại Mỹ và nhiều thị trường lớn, gói lương thưởng của CEO không trả bằng tiền mặt. Hầu hết thu nhập khổng lồ của họ được trả bằng quyền cổ phiếu, stock options, và khoản thưởng này bị gắn chặt với chỉ tiêu EPS hàng năm. Nghĩa là sao? Nếu EPS không đạt chỉ tiêu, CEO trắng tay. Nếu EPS vượt mức, CEO bỏ túi chục triệu đô. Bạn nghĩ một CEO với nhiệm kỳ 4 năm sẽ chọn gì? Đổ tiền vào R&D để 10 năm sau vị CEO kế nhiệm được hưởng thành quả? Hay ném tiền mua lại cổ phiếu ngay lập tức, tát EPS bay lên mây, nhận tiền thưởng siêu khổng lồ, và rồi an toàn hạ cánh trước khi bong bóng nợ nần phát nổ? Mua lại cổ phiếu về cơ bản đã trở thành một cỗ máy ATM khổng lồ để hợp pháp hóa việc ban điều hành rút ruột cổ đông. Nhưng hậu quả thì không hề ảo. Khi một công ty nghiện ma túy buyback, họ bào mòn lớp mỡ dự trữ quý giá nhất của cường quốc doanh nghiệp. Khi lãi suất trên toàn cầu tăng vọt, mớ nợ khổng lồ mà họ từng vay để chơi trò xào nấu tài chính giờ đây siết chặt vào cổ họ. Và trên hết, cái giá đắt nhất phải trả là tương lai. Bỏ bê nghiên cứu để chi tiền làm đẹp EPS hôm nay, nghĩa là bạn đang trao thị phần ngày mai vào tay đối thủ. Bọn họ chết vì đã dùng tiền để mua lại chính sự mục ruỗng của bản thân. Tuyệt đối,
Đừng bao giờ đầu hàng và tôn thờ mỗi con số EPS. Đừng nhìn thấy giá cổ phiếu xanh mướt là nghĩ rằng doanh nghiệp đang làm ăn phát đạt. Phải tập nhìn thấu qua lớp sương mù của sổ sách. Hãy nhìn theo mũi tiền thưởng của người điều hành. Khi lợi ích của CEO gắn chặt với trò ảo thuật ngắn hạn, sớm muộn gì họ cũng sẽ bán đứng một tương lai rực rỡ và ổn định để nhận một tấm séc vội vã. Cẩn thận với những công ty không biết phải làm gì để lớn lên, ngoại trừ việc đi mua lại chính cái bóng của mình. Capital Frontlines, TKTC